Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ nhận được tin vui từ Phùng Thiệu Phong sau 4 năm sau ly hôn, một bức ảnh cưới, một tờ giấy ly hôn và cuộc chia tay đầy trân trọng đã đánh dấu 4 năm trưởng thành và thay đổi của họ. Triệu Lệ Dĩnh, người từng từ chối sinh con thứ hai vì mẹ chồng không đồng ý việc cô không thường xuyên ở nhà, giờ đây đã trở thành một người phụ nữ rất độc lập và tự lập. Để tránh đẩy vợ vào thế khó, Phùng Thiệu Phong đã chọn cách nghe lời mẹ, và 4 năm sau khi ly hôn, cuối cùng anh cũng nhận được tin vui, mở ra một bước ngoặt mới trong cuộc đời. Thực tế, sau khi ly hôn, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều bộc lộ những khía cạnh tươi sáng nhất của mình, có thể coi là cái kết đẹp nhất. Cả hai đều đã làm rất tốt sau khi chia tay, vẫn bình an vô sự. Năm 2025, bộ phim Mặt Trời Mọc của Phùng Thiệu Phong bất ngờ lọt vào hạng mục tranh giải chính của Liên hoan phim Venice, một điều khá bất ngờ. Trong ngày công chiếu, anh đã có một buổi giao lưu hấp dẫn với giới truyền thông bằng tiếng Anh lưu loát, ngay lập tức khuấy động không khí và gây ấn tượng với cả báo chí trong nước lẫn quốc tế. Ít ai biết rằng anh đã thuê gia sư riêng và luyện tập tiếng Anh liên tục trong suốt 1 năm để chuẩn bị cho lần xuất hiện này. Trước đó, để hóa thân tốt hơn vào hình ảnh một người lính, anh đã sống và ăn uống cùng những người lính tại ngũ suốt 2 tháng trời dưới cái nóng 40 độ C. Nhân vật Phùng Thiệu Phong, người phủ đầy thuốc súng và giọng nói khàn khàn trong phim, đã thuyết phục đến mức khán giả phải thốt lên tôi không thể nhận ra đây là chàng trai trẻ bảnh bao của ngày xưa. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong dường như biến mất khỏi làng giải trí, gần như khiến mọi người nghĩ rằng anh đã giải nghệ. Một người bạn cho biết trong thời gian đó, anh đã từ chối nhiều cơ hội đóng phim và thường xuyên đi bộ đường dài một mình để giải trí. 2 năm sau, anh mới tái xuất với Chim sẻ phía sau. Để khắc họa chân thực hình ảnh một cảnh sát, anh đã tập luyện cùng đội cảnh sát đặc nhiệm suốt 3 tháng. Trong cảnh rượt đuổi bằng ô tô đó, Phùng Thiệu Phong nhất quyết không dùng diễn viên đóng thế để diễn xuất tự nhiên hơn, dẫn đến việc bị bong gân mắt cá chân. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh lại chọn một con đường khác. Sau khi ly hôn, thay vì tận dụng thành công như nhiều người mong đợi, cô lại giảm đáng kể việc xuất hiện trước công chúng, mất khá nhiều thời gian mới xuất hiện trở lại. Các nguồn tin tiết lộ cô đã từ chối nhiều lời mời tham gia chương trình tạp kỹ và thậm chí còn lịch sự từ chối những lời mời quảng cáo đắt giá. Một đạo diễn từng làm việc với cô cho biết giờ đây cô sở hữu sự điềm tĩnh được tôi luyện từ kinh nghiệm. Năm 2023, Triệu Lệ Dĩnh được bầu làm Phó Chủ tịch Hiệp hội Điện ảnh và Truyền hình tỉnh Hà Bắc. Trong một hội thảo chuyên đề của ngành, cô để mặt mộc, mặc áo sơ mi trắng và quần tây đen giản dị, tập trung thảo luận về tình hình hiện tại của ngành với những người có mặt. Cô cũng lặng lẽ đến thăm một trường tiểu học ở vùng núi Cam Túc, tham gia các lớp học và chơi trò chơi với các em nhỏ mà không hề báo cáo với bất kỳ phương tiện truyền thông nào. Phẩm giá thực sự không nằm ở vẻ ngoài hoàn hảo, cũng không phải là giả vờ đau khổ hay đóng vai nạn nhân, càng không phải là lợi dụng danh tiếng của người yêu cũ để thu hút sự chú ý. Điều quan trọng nhất là chịu trách nhiệm với quyết định của mình và tỏa sáng trên con đường riêng. 4 năm đã trôi qua kể từ khi ly hôn, cả hai đều đã tìm được cách sống cho bản thân và thế giới. Từ những người yêu nhau trên màn ảnh đến vợ chồng ngoài đời thực, mối quan hệ của họ dần chuyển thành bạn đời thực sự. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh chỉ đăng 2 chữ trên Weibo, thông báo chính thức. Ngay sau đó, Phùng Thiệu Phong cũng đăng một lời nhắn trên Weibo, chúc mừng sinh nhật, vợ yêu. Không cần dùng bất kỳ lời lẽ hoa mỹ nào, ngay lập tức đã khơi mào một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Cặp đôi này đến với nhau trên phim Trường Sao Tôn Ngộ 03, không chỉ yêu nhau say đắm trên màn ảnh mà còn là một cặp đôi được yêu mến ngoài đời. Ai mà ngờ được rằng chỉ 3 năm sau, cuộc hôn nhân này lại lặng lẽ kết thúc với câu nói đời còn dài, quá khứ tốt đẹp, tương lai tươi sáng hơn. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là cuộc ly hôn này tưởng chừng diễn ra vào thời điểm sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đang đi xuống, thực chất lại là khởi đầu cho một bước ngoặt trong cuộc đời họ. Năm 2016, trên phim Trường Sao Tôn Ngộ 03, một nhân viên đoàn phim cho biết Phùng Thiệu Phong đặc biệt quan tâm đến Triệu Lệ Dĩnh. Lúc đó, Hoành Điếm đang trải qua cái nóng oi ả và Phùng Thiệu Phong luôn dặn dò trợ lý chuẩn bị thêm đồ giải nhiệt cho Triệu Lệ Dĩnh. Trong một cuộc phỏng vấn, người dẫn chương trình đã yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh dùng động vật để miêu tả các nam diễn viên mà cô từng hợp tác. Khi nhắc đến Phùng Thiệu Phong, cô mỉm cười và nói, hoàng tử quyến rũ. Vừa thốt ra 3 chữ ấy, má cô thoáng ửng hồng, niềm vui không giấu được. Trong 2 năm tiếp theo, hai người thường xuyên bị bắt gặp bên nhau và ảnh chụp chung cũng liên tục bị lộ. Cư dân mạng bắt gặp Phùng Thiệu Phong nắm tay Triệu Lệ Dĩnh khi đi mua sắm tại một trung tâm thương mại ở Thượng Hải. Phùng Thiệu Phong luôn nắm tay Triệu Lệ Dĩnh, thỉnh thoảng cúi đầu thì thầm với cô, ánh mắt tràn ngập tình cảm và dịu dàng. Tháng 9 năm 2017, truyền thông đã chụp được ảnh Triệu Lệ Dĩnh ngủ qua đêm tại nhà Phùng Thiệu Phong. Sáng hôm sau, Phùng Thiệu Phong đi làm trước, ngoái nhìn lại vài lần trước khi rời đi. Cảnh chia tay miễn cưỡng của cặp đôi đã được ghi lại, khiến người xem cảm nhận được một làn sóng ngọt ngào dâng trào. Tháng 10 năm 2018, cả hai bỏ qua việc công khai mối quan hệ như thường lệ và trực tiếp đăng tải giấy chứng nhận kết hôn.
tạo nên một thuật ngữ lóng phổ biến trên mạng là thông báo chính thức. Người hâm mộ sau đó mới biết sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh là ngày 16 tháng 10. Phùng Thiệu Phong tuyên bố kết hôn vào ngày hôm đó, dường như mang một ý nghĩa sâu sắc hơn. Không lâu sau khi kết hôn, có người bắt gặp Phùng Thiệu Phong và vợ đang mua sắm đồ dùng cho em bé tại một cửa hàng đồ dùng cho bà bầu và trẻ em ở Bắc Kinh. Triệu Lệ Dĩnh đang cầm 2 bộ đồ nhỏ, do dự, thì Phùng Thiệu Phong nhận chúng từ tay cô và nói, em thích thì mua nhé. Lúc đó, có lẽ họ chưa bao giờ nghĩ rằng một ngày nào đó họ sẽ hoàn toàn cắt đứt liên lạc và trở nên xa cách. Hành trình tình yêu đầy sóng gió. Khi tin tức về vụ ly hôn của họ nổ ra, sự ủng hộ của công chúng dành cho Triệu Lệ Dĩnh vô cùng nồng nhiệt. Tuy nhiên, sự mất cân bằng này cũng gắn liền với những trải nghiệm tình cảm trước đây của Phùng Thiệu Phong. Mối tình đầu của Phùng Thiệu Phong là một người bạn cùng lớp đại học. Họ nhanh chóng bén duyên trong trường nhưng không may chia tay vì lựa chọn nghề nghiệp của mỗi người. Sau khi tốt nghiệp, một người dự định ở lại Bắc Kinh trong khi người kia nhận được lời mời làm việc ở Thượng Hải. Mối tình xa cách này cuối cùng cũng không thể kéo dài. Năm 2011, bộ phim Hoàng Cung lên sóng và việc Phùng Thiệu Phong đóng cặp với Dương Mịch trở nên cực kỳ nổi tiếng, trở thành đề tài tiếc nuối của nhiều khán giả. Dương Mịch bị cảm, anh đã đặc biệt nấu cho cô một bát canh mang đến phim trường. Những tương tác của họ trên Weibo khá thú vị, hay là chúng ta nói chuyện nhé. Sau đó, Dương Mịch đã chọn Lưu Khải Uy và Phùng Thiệu Phong thản nhiên nói trong một cuộc phỏng vấn rằng mối quan hệ của họ chỉ phù hợp với những vai diễn trên màn ảnh. Mối quan hệ của anh với Nghê Ni là mối tình ồn ào nhất trong số tất cả các mối tình của anh. Mặc dù cả trong và ngoài ngành đều biết đến, nhưng có thể nói đây là mối quan hệ gây chú ý nhất sau khi anh chính thức công bố hẹn hò với Triệu Lệ Dĩnh. Họ từng cá cược công khai, tuyên bố với mọi người, nếu chia tay, chúng ta sẽ đổi tên. Tuy nhiên, sau 3 năm, cặp đôi vàng son này cuối cùng cũng kết thúc, và dĩ nhiên, họ đã không giữ lời hứa trước mặt mọi người. Nguồn tin tiết lộ rằng lý do chia tay khá phức tạp, liên quan đến nhiều yếu tố, chẳng hạn như sự nghiệp của Nghê Ni lúc bấy giờ đang sa sút, cùng với nhiều áp lực từ dư luận. Mẹ của Phùng Thiệu Phong hy vọng con dâu tương lai của bà sẽ hướng về gia đình, một yếu tố đóng vai trò quan trọng trong cuộc ly hôn sau này của ông với Triệu Lệ Dĩnh. Vào thời điểm ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành cái tên đảm bảo tỷ suất người xem, góp mặt trong một số bộ phim truyền hình ăn khách. Bộ phim Pháo đài tiền tài của Phùng Thiệu Phong không mấy thành công tại vòng vé, khiến một số người đùa rằng anh vươn lên đỉnh cao nhờ vợ. Có một thời gian, tin đồn lan truyền rằng Phùng Thiệu Phong không xứng với Triệu Lệ Dĩnh và ngay cả sau khi chia tay, anh vẫn tiếp tục bị trêu chọc và chế giễu. Tuy nhiên, anh đã dùng 4 năm sau ly hôn để chứng minh rằng chia tay có thể là điểm khởi đầu cho sự trưởng thành mới. Giờ đây, Phùng Thiệu Phong đã trở thành một diễn viên hiếm hoi và thành công trong ngành giải trí, trong khi diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh cũng xuất sắc và chói sáng không kém. Trong thế giới giải trí luôn biến động này, cả hai đã chứng minh qua hành động của mình những hình mẫu lý tưởng cho tương lai. Giờ đây, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục tỏa sáng rực rỡ, giữ vững sức hút quyến rũ mà họ từng sở hữu. Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong thẳng thắn chia sẻ rằng chỉ sau khi vượt qua giai đoạn khó khăn trong cuộc đời, anh mới thực sự hiểu được mình muốn gì. Trong một cuộc phỏng vấn hiếm hoi gần đây, Triệu Lệ Dĩnh nói rằng cuộc sống không chỉ có một con đường, điều quan trọng là tìm ra con đường khiến bạn cảm thấy vững vàng. So sánh hoàn cảnh hiện tại của họ khiến người ta phải suy ngẫm. Suy cho cùng, đôi khi chia tay không phải là kết thúc mà là mở đầu cho một khởi đầu mới tươi sáng hơn.